Tưởng chừng như tội ác của ngày xưa đã chôn vùi theo năm tháng. Nhưng không, người anh luôn tìm cách trả thù và đòi công lý cho gia đình mình. Nhưng số phận trớ trêu, những hành động và âm mưu của người anh vô tình lại làm hại thêm ruột của mình. Rồi tình yêu của anh và em, tình yêu của chị và em cứ đan xen lẫn lộn. Cuộc chiến oan nghiệt của những đứa con kẻ thù ngày xưa nay đã là người yêu của nhau. Đi qua mùa mưa, bộ phim nhiều kịch tính, gay cấn và là một bản tình ca đầy nước mắt.